bơm nước, chiếu sáng, còn có thể sụp oxy. Nó sử dụng công tắc cảm ứng, chỉ cần một chạc, nước chảy ra không ngừng. Dùng để trộn mồi, rửa tay, làm sạch đồ câu cá rất tiện lợi. Ném đầu lọt ống nước xuống sông, sau đó treo trên để lăn hoặc bảo vệ cá. Khóa thẻ thép không chỉ đặc biệt ổn định. Giao viện sạc chung cho điện thoại di động, sạc này có thể dùng một tuần. Câu cá ban đêm nó còn có thể biến thành đèn chiếu sáng, rất tiện lợi. Ống nước dài 3 mét, đối phó với địa hình phức tạp khác nhau. Tháo ống nước ra và đặt nó vào cửa thoát nước. Chú ý cần phải đục một viên đá bong bóng, tháo đầu lọc, sau đó đặt đá bong bóng ở đáy ống nước. Nó trở thành một máy bơm maxi. Bạn có thể mang cá tươi về nhà. Một máy tăng oxy bơm đa chức năng thực tế như vậy, tôi tin rằng những người thường xuyên câu cá về cơ bản đều có thể sử dụng được.